Mến chào các bạn, rất vui khi các bạn đã đến kênh Góc Vui Vẻ của mình. Hôm nay là mình nấu chè trôi nước. Thì nguyên liệu thì nãy mình đã ghi trên cái trang đầu rồi đó các bạn. Nó là nếp, bột nếp đó các bạn, đậu xanh, đường, nước cốt dừa, đường thốt nốt cho các bạn, lá dứa, hương vani. Thì đậu xanh mình ngâm khoảng 2-3 tiếng rồi thì mình đổ nước cốt dừa vô. Mình nấu, mình đổ xếp giống như nấu cơm. Đó, còn cái phần trong tô đó là nước cốt nhất. Nước cốt là mình mua trái dừa về mình vắt đó các bạn. Nước cốt nhất thì mình để riêng, hồi nữa mình sẽ thắng nước cốt. Còn đây là bột nếp. Bột nếp thì các bạn cho vô đây khoảng 600g bột nếp. Mình ngâm khoảng 300g đậu xanh đó các bạn. Thì mình nấu khoảng 600g bột nếp. Rồi các bạn cho vô bột nếp này một ống hương vani để cho nó thơm. Tiếp theo các bạn sẽ cho nước cốt dừa vô. Các bạn nhồi bột để cái bột mình ăn nó được béo đó các bạn. Nước thì các bạn cho vô, các bạn nhồi, các bạn nhắm chừng thôi. Chè nó dễ lắm, mình nhồi cho nó vừa tay để mình nắn được thành viên chè là được rồi. Nó đặc thì mình đổ thêm. Đó. Còn nếu như mà mình lỡ đổ nó nhiều quá, nó lỏng thì mình sẽ cho thêm bột. Bột nếp này là mình mua bột nếp gời nha các bạn. Bột nếp gời á, người ta bán 1 ký mấy chục ngàn á, nhưng mà nó ngon, làm chè trôi nước nó ngon lắm. Nó mềm, nó dẻo nhưng mà nó mềm. Còn bột nếp lọc ở trong bịch mà người ta làm bột nếp lọc, người ta đóng gói sẵn đó, nó dẻo, nó rất là dẻo nhưng mà nó cứng, nó không có mềm, mình ăn nó không có ngon. Cho nên các bạn làm bánh ít hoặc là làm chè thì mấy cái món mà bánh mà ít chần rồi đó các bạn mua bột nếp gời như mình vậy nè, ăn nó ngon lắm. Mình nhồi cho nó vừa tay thôi, mình cảm thấy mình nắn được thành viên chè mà nó không có khô, mà nó không có nhão thì được là ok. Mình nhồi xong mình để đó. Mình để đó khoảng nửa tiếng sau. Thì cái phần mà nước cốt nhất đó các bạn thắng nước cốt, các bạn cho vô 100g đường, nửa muỗng cà phê muối. Bắt lên bếp nấu cho nó sôi. Là nó tan đường với muối ra, nó sôi lên. Còn ở trong tô mình chừa lại khoảng 1 muỗng canh nước cốt dừa đó. Mình cho vô 1 ống hương vani. Xong rồi mình sẽ cho vô 1 muỗng canh bột năng. Mình cho vô tô đó các bạn. 1 muỗng canh bột năng, mình quậy ra để mình thắng nước cốt cho nó sền sệt, nó ngon. Phần còn lại thì các bạn cho vô bột năng rồi các bạn quậy cho nó tan. Các bạn đợi cho cái nồi nước cốt nó sôi lên. Thì đó, nó sôi bùng lên là nó chín, mình dặn lửa hiu hiu xuống. Rồi mình cho cái phần hỗn hợp mà nước cốt có bột năng vô, mình quậy. Mình để cho nó sôi lên khoảng 2-3 phút nữa là nó chín nước cốt rồi mình sẽ tắt bếp. Là cái hỗn hợp nước cốt của mình nó kẹo, nó sền sệt, nó ngon lắm các bạn. Nó thơm mùi vani mà nó béo của dừa, nó béo lắm. Tại vì nước cốt nhất á, cho nên nó béo. Đậu xanh hồi nãy mình luộc mình cũng cho nước cốt dừa vô đó các bạn. Mình luộc, mình để nước xếp nữa. Mình đậy nắp lại, mình dẫn lửa ở với mức độ vừa phải, mình luộc cho nên mình nấu cho nó chín. Nó chín xong mình cán nó ra. Mình lấy cái giá mình lấy cho nó nhuyễn ra, hoặc là cái chải đâm tiêu mình đâm cho nó nhuyễn, xong rồi mình đợi cho nó nguội. Rồi mình giò lại thành viên. Mình giò cho chặt tay thành viên để viên nhân nó đừng có bể. Là khi mình nắng thành viên chè nó không có bị bể. Đó, mình giò mình bóp cho nó chặt lại, xong mình giò lại thành viên vậy đó các bạn. Mình giò lần lượt khoảng hết cái đó. Cái nồi đậu đó là mình nấu là 300g đậu xanh đó các bạn. Mình nấu bằng đường thốt nốt thì chè của mình ăn nó ngon, nó thơm cái mùi đường thốt nốt. Nhưng mà đường thốt nốt nó không có ngọt bằng đường cát. Ở dưới đường mía đồ này kia nó có cái vị ngọt, nó lợ thôi. Cho nên các bạn muốn ngọt nữa thì các bạn cho đường cát thêm. Có nghĩa là mình nấu chè này mình sẽ bỏ vô nửa ký đường thốt nốt với 200g đường cát màu vàng.
Sau khi các bạn dò hết một son đậu nó thành một dĩa nhân như vậy thì mình sẽ để qua một bên, rồi mình sẽ bắt cái nồi lên để mình đi nấu nước đường. Các bạn cho nước vô cái nồi tùy theo cái lượng chè mà mình cho nước, chứ thêm tùy theo ăn ít hay ăn nhiều nước nữa. Đó, mình cho vô đó 200g đường cát màu vàng với nửa ký đường thốt nốt. Đường thốt nốt nó là dạng viên gì đó các bạn. Rồi mình sẽ đậy nắp lại. Mình rửa lá dứa mình cho vô nồi lá dứa đó để cho nó thơm. Ở ngoài Bắc người ta kêu bằng lá nếp đó các bạn. Rồi gừng các bạn gọt ra. Cái đó mình mua 200g gừng. Mình gọt ra xong mình xắt. Mình xắt thành miếng hoặc là mình đập, mình giã nhuyễn cũng được. Mình cho vô nồi mình nấu chung luôn với nước đường gừng đó luôn. Xong rồi các bạn cho gừng vô son, mình đậy nắp lại mình nấu cho nó sôi. Cho nó sôi nó tan đường ra. Cái nước chè của mình nhìn màu sắc rất hấp dẫn các bạn thấy không? Giờ khi nước sôi thì mình sẽ dò viên chè lại thành viên. Đó, mình bọc nếp ở bên ngoài, trong là nhân đậu xanh. Mình dò thành viên. Để một lát nữa cái nồi nước đó nó sôi thiệt là sôi đi, cái nồi nước gừng á nó sôi thiệt là sôi thì mình sẽ cho chè vô. 600g bột nếp, 300g đậu xanh, mình làm được một nồi chè luôn. Nó nhiều lắm các bạn. Cái món này nó đơn giản, nó dễ làm nhưng mà tùy theo người. Nhằm người nấu ăn ngon, nhằm người nấu ăn không ngon. Chứ không phải ai cũng nấu chè là ngon đâu nha các bạn. Các bạn làm như mình vậy đó, ăn ngon lắm. Tại vì nước cốt nhất hồi nãy mình thắng nước cốt đó, nó kẹo lại khi mà chè chín đó, mình múc ra cái chén, xong mình chan nước cốt lên, xong rồi mình rưới muối mè lên, ăn nó ngon lắm. Ở dưới quê miền Tây á là người ta thường hay nấu chè vào cái dịp thôi nôi đầy tháng. Nhà ai mà làm thôi nôi đầy tháng cho con á, là người ta nấu á 10kg nếp, 10kg bột nếp á, nấu chè làm chi các bạn biết không? Ở quê mình á, nấu khi mà người ta đi đám á, về là mình cho người ta một bịch chè đem về 10 viên hoặc là 5 viên gì đó. Cho nên nấu chè nhiều lắm. Đám thôi nôi đầy tháng á, 10kg nếp là nấu mấy son chè luôn, bự không đó. Cái này mình làm có 600g thôi mà một hồi các bạn nhìn thấy gần đầy một son chè gì nè. Mà ở quê mỗi lần mà đám á, nấu 10kg nếp. Mà ngày xưa á, mà xay bằng cái cối đá mà xay bột đó. Trời ơi, thay phiên với nhau xay mòn mỏi luôn. Tại vì mình xay bột cho nó chín á, thì ăn nó mới ngon, cái viên chè ăn nó mới ngon. Hồi đó đâu có cái cối xay bột đâu, đâu có xay tiệm đâu, mình xay ở nhà không à. Mỗi lần đám cực lắm. Các bạn nắng lần lượt các bạn dò viên tròn như vậy đó. Còn các bạn mà muốn ăn chè ỉ á, thì các bạn làm chè ỉ. Các bạn làm chè ỉ là chè không có nhân đó, là viên nhỏ đó, bằng ngón tay cái gì đó. Mình ăn nó bằng bột không à, nhưng mà ăn ngon. Ở dưới miền Tây á, con gái á, thường á, mấy cái món bánh món chè đồ làm gành giỏi. Tại biết sao không? Ở quê á, đám tiệc người ta nấu ở nhà nhiều. Bây giờ còn thuê thợ rồi, chứ hồi trước á, nấu ở nhà không à. Làm các loại bánh luôn, bánh này bánh kia, bánh đủ thứ bánh, bánh bò, bánh bông lan,
bánh da lợn gì tùm lum. Rồi đám thôi nôi đầy tháng thì nấu chè. Rồi đám giỗ, đám cúng cơm á thì gói bánh tét, bánh ít. Cho nên con gái miền Tây á gành cái vụ mà làm bánh lắm các bạn. Bây giờ cái nồi chè của mình đã chín rồi, là mình sẽ tắt bếp, mình quay qua bên kia mình rang muối mè. Muối mè thì các bạn bắt cái chảo lên cho nó nóng, các bạn cho mè trắng vô các bạn rang. Các bạn để lửa nhỏ, các bạn cho vô khoảng nửa muỗng cà phê muối mà các bạn xay ra nhuyễn rồi đó, hoặc là muối bọt cũng được. Các bạn rang với lửa nhỏ khoảng 3-4 phút là mè nó vàng nó thơm là xong cái phần muối mè đó các bạn. Thì khi chè chín rồi mình sẽ múc ra chén, mình nấu mình cúng gầm hoặc là mình nấu ở trong nhà mình ăn đó. Mình múc ra chén rồi mình chan nước cốt dừa lên. Nước cốt dừa mình thắng nó kẹo nó ngon lắm các bạn. Rồi các bạn rưới muối mè lên, các bạn rắc lên một lớp muối mè. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký để mình xem những cái video tiếp theo nha các bạn. Bây giờ là thời lượng chương trình của mình hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào những video kỳ tới.